Hai anh em, lại là Bách Hội đây. Mọi người có biết rằng chửi thề giúp ta giảm cảm giác đau đớn hay không? Người ta nghiên cứu thì cho những người tham gia nhúng tay vào bồn nước đá lạnh và giữ trong đó. Kết quả là nhóm người chửi thề có thể chịu được cơn đau và giữ tay trong bồn lâu hơn những người im lặng. Họ chia sẻ rằng việc bộc lộ cảm xúc như vậy giúp họ cầm cự lâu hơn và giảm cảm giác đau buốt. Vì khi chửi thề, cơ thể chúng ta kích thích tăng tuần hoàn máu và sản sinh một lượng lớn các hormone endorphin, do đó giúp cơ thể giảm đau và vượt qua căng thẳng. Vậy nên nếu được thì cứ chửi thề đi nha.